chỗ này có thể tập xe ở đây con ạ. Để mẹ con mình dùng ở đây nhé. Con đội mũ vào nhé. Hôm nay mẹ sẽ dạy để cho con biết đi Tiểu Như ạ. Tiểu Như ơi, đây là cái chuông này con này. Khi nào mà có người đi bên cạnh hay đi đằng trước con muốn bấm chuông thì con sẽ bấm vào đây nhé. Còn đây là hai cái phanh này. Đấy. Khi con đi đến đoạn nào mà xuống dốc thì hay con muốn phanh lại ấy, thì con sẽ bóp từ từ thôi con nhé. Bóp từ từ như thế này. Rồi dần dần đi nhiều thì sẽ quen. Thế bây giờ con trèo lên xe đi để mẹ giữ cho con nhé. Mẹ ơi, mẹ giữ cho con, mẹ ngã. Con cứ ngồi lên đi, mẹ con cứ yên tâm đạp nhá. Mẹ ở đằng sau mẹ giữ cho con rồi sẽ không sợ ngã đâu con ạ. Con chỉ cần nhìn thẳng đường rồi để ý hai bên đường là được con ạ. Đấy, con trèo lên đi. Con cứ đạp từ từ thôi nhá. Con để ý đi xuống nhanh thì con sẽ đạp bóp phanh vào nhá. Mẹ ơi, con thấy cảm giác con sắp đi được rồi mẹ ạ. Con cứ đi quen một chút rồi mẹ sẽ để cho con đi một lúc. Cũng sắp tới dụng cà rồi. Hôm nay mình sẽ thu hoạch cà trắng. Dụng cà ở đây rồi. Dụng cà này họ trồng xen vào cả ổi, nhưng quả cũng sai và quả to đẹp. Giống cà này ăn không có vị he, giòn, ngon. Người ta mang chợ chắc là dễ bán.
nhanh đầy tung lắm đây. Mẹ thả tay ra con đạp thử nhé. Con cứ nhìn thẳng đường này. Đúng rồi, Tiểu Như ạ, con cứ nhìn thẳng đường đi. Con cứ nhìn thẳng đường nhá. Tiểu Như giỏi quá, con đạp được xe rồi này. Con đạp đi, đạp nhẹ nhẹ thôi nhá. Đúng rồi. Giỏi quá, Tiểu Như ơi, con nhìn đường này. Đúng rồi. Con cứ đi chậm thôi. Yên tâm, mẹ cứ ở bên cạnh con. Dạ. Ôi mẹ ơi, con đi được xe đạp rồi mẹ ạ. Đúng rồi, Tiểu Như giỏi quá, con vừa mới tập mà đã đi được rồi. Con đi chậm thôi nhé. Vâng ạ. Ôi mẹ ơi, con đi được rồi. Con nhìn thẳng đường đi nhá. Tiểu Như biết đi xe nhanh rồi đấy. Rồi dần dần con sẽ đạp được quen thôi. Tiểu Như ơi, con đứng đây nghỉ một chút đã con ạ. Con có mệt không? Con không mẹ ạ, con đi xe đạp này vui lắm mẹ ạ. Bố mà biết con đi xe, con biết đi xe đạp thì chắc bố vui lắm mẹ ạ. Đúng rồi, hôm nay về mẹ sẽ kể với bố là Tiểu Như biết học đi xe đạp rất là nhanh. Bố Khương mà đi thu hoạch về, rồi lúc nào con ra con đạp xe đạp cho bố xem con nhé. Vâng ạ. Nhưng mà con cũng phải đi cẩn thận nhớ chưa? Và mẹ ơi, con thích chiếc xe đạp này lắm, con cảm ơn mẹ vì mẹ mua chiếc xe đạp này cho con. Con cũng hứa sẽ giữ gìn cẩn thận nó mẹ ạ. Mà con cũng hứa con sẽ cố gắng học hành thật giỏi. Bố mẹ cứ yên tâm bố mẹ ạ. Đúng rồi, Tiểu Như chỉ cần con học giỏi là bố mẹ vui rồi. Con cứ yên tâm nhé. Vâng ạ. Tiểu Như à, mẹ sẽ để cho Tiểu Như đạp xe một lúc nữa. Rồi mẹ còn phải đi làm nữa Tiểu Như ạ. Vâng. Hôm nay mẹ cũng phải hoàn thành nốt công việc để còn về sớm nữa. Thế Tiểu Như có đi cùng mẹ không? Con có mẹ ạ. Thế chút nữa đi cùng mẹ Tiểu Như nhé. Mẹ Vâng. cũng làm việc ở gần đây thôi. Vâng. Thế đi, con lên xe đi rồi đạp một hai vòng nữa.
sắp đầy rồi, mình cố hái thêm cho nó đầy. Cái chỗ này chắc là đầy rồi. Cây ổi còn nhỏ mà cũng đã có quả đẹp như này rồi. Em ơi, con nước. Vâng ạ. Em chào chị ạ. Chị tới rồi ạ. Tới rồi hả em? Đây là con em ạ. Bác ạ. Vâng ạ. Hôm nay không đi học à? Cháu vẫn đang được nghỉ hè nên là hôm nay cháu đi theo cùng em ạ. Ngồi đi em. Vâng ạ. Tiểu Như ơi, con ngồi bên này nhé. Dạ. Con ngồi bên đây nhé. Chị ơi, chị đợi em lâu chưa ạ? Chị cũng vừa mới tới thôi. À, em xem uống nước gì thì gọi đi, gọi cho cả em bé đấy. Vâng ạ. Chị ơi, cho em 2 cốc trà chanh nhé. Tiểu Như ơi, con uống trà chanh nhé. Vâng ạ. Con cứ ngồi bàn bên đấy để cho mẹ với lại bác còn bàn công việc con nhé. Dạ. Đây là con gái em à? Vâng ạ. Chị cũng chưa thấy em đưa con gái đi làm cùng bao giờ nên là chị không biết. Vâng, cháu là con gái em, năm nay cháu cũng được 7 tuổi rồi chị ạ. Cháu ở cùng với bố nên là cũng không, em cũng chưa đưa cháu đi làm cùng bao giờ. Hôm nay tiện thì chị gọi em ra đây thì em đưa cháu đi theo cùng luôn ạ. Con bé xinh gái nha. Chào bác ạ. Bác làm cùng mẹ cháu hả bác? Bác chào con nhé. Bác làm cùng với mẹ của con đấy. Và
nước ạ. Xin nhé. Chị ơi, chị uống nước chị ạ. Tiểu Hương, con uống nước nhé. Rồi ăn đi không? Thế thì con ngồi đây nhé. Mẹ con uống nước đi. Vâng ạ. Cháu mời bác uống nước ạ. Con uống nước đi. Dạ. Mẹ với bác cứ làm việc đi, con ngồi ở đây chơi cũng được. Thế con ngồi lên bàn bên kia cho nó rộng Tiểu Hương nhé. Rồi mẹ sẽ gọi cho con thêm một gói bim bim nữa. Chị ơi, chị uống nước đi chị ạ. Lần này ngoan quá nhỉ. Vâng ạ. Hôm nay chị có chút công việc muốn bàn với em đây. Vâng ạ. Chắc là có việc gì mới ở bên hợp tác xã nên là chị mới gọi em ra đây phải không ạ? Mỗi lần thì em hay nộp hồ sơ với lại giấy tờ, sổ sách em hay bàn giao cho bên hợp tác xã ở tại khu làm việc. Hôm nay thấy chị gọi em ra đây em cũng hơi bất ngờ, không biết là có việc gì chị ạ? Cũng có chút chuyện em ạ. Cấp trên cho chị thị xuống đây nên là chị cũng muốn gặp em để truyền đạt lại công việc cho nó rõ ràng. Chị ơi, có chuyện gì vậy chị? Có phải là bản báo cáo vừa rồi của em nộp lên có vấn đề gì không chị? Không phải đâu em ạ. Từ lúc em vào làm hợp tác xã đến giờ thì em hoàn thành công việc rất là tốt và mọi người, các đồng nghiệp cũng rất là quý em. Qua cái bản báo cáo vừa rồi của em gửi lên ấy, thì cấp trên rất là hài lòng. Và trong đợt này ấy, thì có một suất làm việc ở bên tỉnh bạn ấy. Bên tỉnh bạn thì đang phát triển kinh tế rất là tốt nên là hợp tác xã của mình muốn đề xuất là sẽ đưa em đi sang bên tỉnh bạn làm việc một khoảng thời gian để cho em vừa làm việc vừa học hỏi kinh nghiệm ở bên tỉnh bạn. Chị Trà này, trong hợp tác xã mình thì còn có rất nhiều anh chị rồi mọi người có năng lực hơn em rất nhiều. Em chỉ sợ bản thân em không đủ năng lực để đảm nhận cái trọng trách này chị ạ. Em không phải suy nghĩ đâu về vấn đề đấy đâu em ạ. Năng lực của em như thế nào thì cấp trên cũng đã nắm rõ được rồi. Mà chị nghĩ đây cũng là một cơ hội rất là tốt để em có thể học hỏi này, phát triển bản thân và sau này có thể phục vụ tốt hơn cho công việc của mình nữa. Cái nóng thế nào? Đấy là đưa một cái gì nữa. Có 2 loại và 1 loại. Mỗi con dao nó sẽ thớt thái trong đây thôi, không chọc. Còn này cũng già rồi. Còn non non đấy.
công tác này đi có lâu không ạ? Mà chỗ công tác mới thì có ở xa đây không chị? Đợt công tác này là ở ngay bên tỉnh bạn nhưng mà đợt này đi thì là khoảng 3-4 tháng đấy. Nhưng mà em không phải lo lắng gì đâu, bởi vì là ở trên hợp tác xã là đã sắp xếp hết công việc và bàn giao với lại bên tỉnh bạn rồi. Em chỉ cần sang đấy thôi, chỗ ăn ở thì rồi là đi lại thì hợp tác xã đã sắp xếp hết. Chị ơi, em biết là chuyến công tác này sẽ có rất là lợi cho bản thân em, để em có thể phát triển được năng lực của bản thân và cũng mang thêm kiến thức về để phục vụ cho hợp tác xã của mình nữa. Nhưng mà chuyện này đột ngột quá chị ạ. Em thì chưa kịp chuẩn bị gì. Chị có thể cho em thêm thời gian để suy nghĩ được không hả chị? Chị cứ nghĩ là khi nhận được thông báo này thì em phải cảm thấy rất là vui cơ, bởi vì là vị trí này cũng có nhiều người muốn để được đi lắm. Đây là cơ hội để học hỏi mà. Hay là em có vấn đề gì còn vướng mắc không? Hay là có việc gì khó nói? Chị ơi, thực ra thì nhận được thông tin này em cũng vừa rất là mừng, nhưng mà em cũng vẫn còn một chút vấn đề về gia đình nữa chị ạ. Chắc là về chuyện ly hôn của vợ chồng em thì chị cũng biết rồi. Chuyện của gia đình em thì mọi người trong hợp tác xã cũng đều biết. Em thì vừa mới được đoàn tụ với con gái. Nếu bây giờ đi công tác xa như vậy mà trong khoảng thời gian lâu như vậy thì em chỉ sợ là con gái em, con bé nó sẽ tủi thân. Em cũng vừa mới được ở cạnh con bé một thời gian chị ạ. Con bé cũng cần có mẹ ở bên cạnh. Em thì muốn dành thời gian cho con nhiều hơn để bù đắp những thiếu thốn mà con bé nó phải chịu đựng suốt mấy năm qua. Nên là em cũng em Thực ra là em băn khoăn về việc này. Chị nghĩ thì trong hoàn cảnh của em ấy thì như thế là cũng đúng thôi. Thế nhưng mà chị cũng thấy tiếc, bởi vì đây là cơ hội mà rất là hiếm mới có cái cơ hội như thế này. Nếu mà em mà đi được cái đợt này ấy, thì sẽ rất là tốt cho công việc của em sau này. Trong thời gian mà em đi công tác 3-4 tháng ấy, thì vẫn có những đợt nghỉ phép, nên là em có thể tranh thủ về thăm con bé được. Với lại chị nghĩ con bé ngoan như thế thì chắc là con bé cũng sẽ hiểu cho mẹ thôi. chị ơi, hay là chị có thể cho em thêm một chút thời gian để em suy nghĩ về chuyện này được không chị? Thôi được rồi, bây giờ như thế này nhá. Chị sẽ báo cáo trường hợp của em lên cấp trên. Chị sẽ nói rõ về hoàn cảnh của em. Chị nghĩ là cấp trên thì cũng sẽ tạo điều kiện cho em cơ hội để suy nghĩ thôi. Nhưng mà chắc là chỉ được 2-3 hôm thôi là em phải suy nghĩ và đưa ra quyết định rồi. Bởi vì là cái vị trí này ấy, hiện tại bây giờ hợp tác xã mình ấy, cũng có rất nhiều người muốn đi, bởi vì đây là một cơ hội học hỏi rất là tốt. Nên là chị mong em hãy suy nghĩ và quyết định nhanh chóng. Em cảm ơn chị đã hiểu cho hoàn cảnh của em. Em sẽ đưa ra quyết định sớm chị ạ, rồi em sẽ liên lạc với chị. Em hy vọng là chị sẽ giúp đỡ em trong chuyện này. Chị cũng rất là quý em, nên là chị sẽ cố gắng để giúp đỡ em. Nên là em cũng suy nghĩ kỹ và đưa ra quyết định sớm như chị. Thôi cứ quyết định như thế đi nhá. Bây giờ chị phải đi có việc đây. Mà lát nữa em đi qua vườn gốc ở chỗ đồi chó ấy, em xem một kiểm tra giúp cho chị xem là cái đợt này thời tiết như thế này ấy, thì bây giờ cây có phát triển được bình thường không? Bởi vì là đây là giống mới mà. Nên là xem xét đi xong rồi là báo cáo lại cho chị nhé. Bây giờ chị có việc phải đi ạ. Vâng chị ạ. Chút nữa em sẽ đi qua đó rồi em sẽ xem tình hình như nào, em sẽ báo cáo lại luôn cho chị ạ. Bây giờ chị đi luôn ạ. Chị đi luôn. Em báo cáo chị nhé. Vâng. Nói
Thế chị đi cẩn thận chị nhé. Ừ. Đến ngươi, con ngồi xuống đây. Mẹ ơi, mẹ xong việc rồi hả mẹ? Con đi theo mẹ có bị ảnh hưởng đến công việc của mẹ không? Không đâu đâu Tiểu Như ạ. Con không làm ảnh hưởng tới công việc của mẹ đâu. Các bác ở công ty của mẹ cũng biết Tiểu Như đấy, nên là không sao đâu con ạ. Dạ. Mẹ ơi, vừa nãy con nghe bác kia nói là mẹ sắp phải đi công tác xa phải không mẹ? Đúng rồi Tiểu Như ạ. Bác ấy cũng nói là mẹ sẽ đi công tác xa một thời gian để mẹ học hỏi thêm kinh nghiệm, nhưng mẹ cũng chưa quyết định được. Mẹ muốn dành thời gian ở bên Tiểu Như nhiều hơn con ạ. Mẹ ơi, nếu mẹ không đi làm thì mẹ có bị ảnh hưởng, mẹ có bị cấp trên phạt không hả mẹ? Không ai trách phạt mẹ đâu Tiểu Như ạ. Chỉ là mọi người trong hợp tác xã thấy năng lực làm việc của mẹ tốt nên là mọi người muốn cử mẹ đi để học hỏi thêm kinh nghiệm và muốn phát triển bản thân của mẹ thôi. Nhưng mà cũng có rất nhiều người có thể đi thay mẹ con ạ. Mẹ ơi, mẹ không phải vì con mà mẹ lại bỏ công việc tốt như thế đâu.
ngon quá. Nhưng mà mẹ cần phải suy nghĩ chuyện này thêm Tiểu Như ạ. Thôi, mình không nói đến chuyện này nữa nhé. Mẹ với lại Tiểu Như đi ra ngoài vườn đất kia một chút, rồi mình còn đi về nữa con ạ. Con cầm theo cốc nước của con đi để uống nhé. Để mẹ đi gửi tiền nước con ạ. Cô cho cháu gửi tiền nước ạ. Lúc nãy có người trả tiền rồi cô ạ. Vậy là cô vâng, cháu cảm ơn cô, cháu đi về đi ạ. Đã gửi tiền nước rồi Tiểu Như ạ. Ngày xưa em mua bài gì ở bán cái gì này ơi, vào mua cả giúp cháu đi ạ. Bạn lấy một nửa thì cháu để lại một nửa về cháu muối bà. được rồi, đấy còn lấy 3 phần muối nhá. Vâng. Mưa to rồi bạn. Bên này có bán gà, chắc là mình thang thêm. Chị ơi, chị bán gà này à chị? Gà đẹp thật đấy chị ạ. Em muốn mua hết gà này được không ạ chị ơi? Chị bán giá cả thế nào ạ chị? Giá 10 ạ? Vâng. Chị ơi, gà của chị đẹp quá chị ạ. Em muốn lấy hết chỗ gà này của chị ạ. Vậy chị để cho em nhé. Vâng, mấy chị cân xem rồi ạ. Gà của chị già lắm rồi em ạ, còn để cả trứng đây này. Vâng. Vâng, chị cất đi chị ạ. Gà chị hết 700. Vâng. Vâng, cảm ơn chị nhé.
Vâng, em chào chị nhé. Mẹ ơi, vườn gốc này nhiều quả mẹ nhỉ? Đúng rồi Tiểu Như ạ. Vườn này cũng chưa nhiều quả như cái vườn mà mẹ đang chăm sóc ở bên kia đâu Tiểu Như ạ. Đây là giống mới nên là cũng chưa có nhiều kinh nghiệm để chăm sóc cho nó ra nhiều quả. Năm nay mới đang trồng thử nghiệm thôi con ạ. Đây này con nhìn này. Tiểu Như ơi, cái quả gốc này tầm 2 tháng nữa là sẽ được thu hoạch con ạ. Và Con biết quả gốc chín thì có màu gì không? có màu đỏ mẹ ạ. Đúng rồi Tiểu Như ạ. Khi quả gốc này chín thì nó sẽ có màu đỏ mà ăn gốc cũng tốt cho sức khỏe nữa. Con đi vào trong này. Mẹ cần phải báo số lượng quả với lại tình hình sâu bệnh ở cái vườn gốc này cho bên hợp tác xã nữa Tiểu Như ạ. Nên là con cứ đứng đây đợi mẹ một chút nhé. Để mẹ phải đi hết cái vườn gốc này mẹ xem như thế nào. Nếu mà quả mà cứ như thế này thì là khi mình thu hoạch thì được sản lượng rất là cao đấy con ạ. Và mẹ ơi, quả gấc này khi nó chín cũng làm được xôi gấc đấy mẹ ạ. Tiểu Như thích ăn xôi gấc không? Con được ăn xôi gấc một lần rồi. Những quả gấc này được họ thu hoạch rồi được làm dầu gấc nữa Tiểu Như ạ. Dầu gấc thì rất là tốt cho sức khỏe. Đi ra đây con. Hôm nay mình mua được cà về rồi, Tiểu Như chắc là thích lắm. Hai mẹ con Tiểu Như chắc vẫn chưa về. Thôi mình phải đi thả gà ra đã. Chắc mình phải thả vào chuồng luôn thôi, chứ không nuốt ở trong này nó sẽ bí. Mình phải cất cái cào vào trong nhà đã, không dê nó cắn.
Bố về một lúc rồi con ạ. Bố ơi, con đi xe đạp được rồi đấy bố ạ. Con không nghĩ là đi xe đạp đi xe đạp không khó đâu bố ạ. Con gái bố giỏi quá. Anh Khương ơi, hôm nay con bé tôi dạy nó đi vài vòng là nó tự đạp được rồi đấy anh Khương ạ. Vâng, vậy thì tốt rồi cô ạ. Tiểu Như biết đi xe đạp rồi thì tốt rồi con ạ. Dạ. Rồi cũng phải tập nhiều nữa thì mới đi thì mới thành thạo được. Thôi mẹ dắt xe vào nhà con nhé. Ừ đấy, con đi cẩn thận nhé. Dạ. Con đi đạp trong này nhé. Để xe đạp của con đây nhé. Mẹ ơi, để con cất cái mũ bảo hiểm ở trong nhà mẹ ạ. Để Tiểu Như cất đi. Đưa mẹ cầm cái túi bánh đặt ra ngoài này để chị gọi bố Phương Phương để ăn cùng nhé. Anh Phương ơi, thử tay vào ăn cái bánh đã anh Phương ạ. Tôi mua được bánh gai ngon lắm anh Phương ạ. Vâng, cô mua bánh gai à? Vâng ạ. Vâng, vậy thì cho tôi rửa cái tay đã. Tiểu Như ơi, bánh này là bánh gai con ạ. Bánh này ngon lắm đấy. Bố ơi, bố vào đây ăn bánh đã bố ạ. Mà hôm nay bố đi thu hoạch quả gì đấy hả bố? Hôm nay bố đi thu hoạch quả cà trắng con ạ. Dạ. Mà hôm nay bố đi bố mua được cả gà rồi con ạ. Dạ. Anh Phương mua thêm gà rồi hả? Vâng, hôm nay tôi tiện đường đi hái về cặp đàn gà đẹp quá. Họ bán nên tôi mua về cô ạ. Vâng, nuôi thêm gà thì cũng tốt anh Phương ạ. Ngoài vườn thì vẫn còn rộng nên là thoải mái nuôi thêm gà anh Phương ạ. Vâng. Mà tôi thấy ở trong nhà anh Khương để lại cải trắng ạ. Vâng, nay tôi đi thu hoạch về tôi có để lại một chút. Mình về có thể mình muối cô ạ. Cái cải trắng này về để muối thì ngon lắm. Chút nữa tôi cũng xong việc thì tôi sẽ giúp anh Khương muối nhé. Vâng. Bố ơi, uống nước đi bố ạ. Cô nước ạ. Vâng ạ. Bố ơi, bố nuôi gà hả bố? Để tí nữa con ra xem bố nhé. Hôm nay bố mua gà rồi con ạ. Ở nhà đẹp lắm con ạ. Anh Khương ăn cái bánh này đi ạ. Vâng. Tiểu Như ơi, mẹ bóc bánh cho con nhé. Dạ. Cô với Tiểu Như mua bánh gai ạ. Vâng ạ, hôm nay Tiểu Như đi theo tôi đi làm anh Khương ạ. Nên Vâng. là tôi thấy họ bán bánh tôi cũng mua về để ăn. Bánh gai này thơm lắm ạ. Vâng. Bánh gai này đẹp. Bánh gai nhìn ngon thật đấy cô ạ. Vâng, loại bánh này làm cầu kỳ lắm đấy anh Khương ạ. Vâng. Tiểu Như ơi, đây con cầm vào đây cho nó khỏi dính này. Dạ. Con mời bố mẹ ăn ạ. Con ăn đi. Dạ. Tôi mời cô nhé. Vâng, anh Khương ăn đi ạ. Bố ơi, hôm nay con được ra vườn quất của hợp tác xã của mẹ đấy bố ạ. À nha con, có nhiều quả không con? Nhiều quả lắm bố ạ. Hiện đường thì tôi đưa con bé ra ngoài vườn nước luôn. Rồi cũng cho con bé đi tham quan vườn nước một vòng đấy Khương ạ. Con bé Vâng. thích thú lắm. Vâng, vậy cũng tốt mà cô. Tôi mời cô đi ạ. Vâng ạ. Mẹ ơi, sao ở ngoài chợ họ bán nhiều bánh thế hả mẹ? Tiểu Như ơi, sắp tới ngày rằm tháng 7 rồi Tiểu Như ạ. Mà con có biết ngày rằm tháng 7 là ngày gì không? Con không biết mẹ ạ. Ngày rằm tháng 7 người ta gọi là Tết Vu Lan Tiểu Như ạ. Ngày Tết Vu Lan là để những người làm con sẽ báo hiếu những bậc sinh thành là cha mẹ. Là một ngày rất là ý nghĩa Tiểu Như ạ. Dạ. Nhanh thật đấy cô ạ. Cô nói ra tôi mới nhớ, chứ không nói ra tôi cũng quên mất là ngày rằm tháng 7 cô ạ. Vâng, cũng nhanh thôi anh Phương ạ. Rồi rằm tháng 7 xong lại đến Tết Trung Thu nữa Tiểu Như ạ. Dạ. Cô ơi, mà hôm nay cô còn đi làm gì nữa không hả cô? Tôi không
không đi làm gì nữa đâu anh Thương ạ. Hôm nay tôi cũng xong việc rồi. Chút nữa tôi sẽ muối cái cà kia để cho vào lọ. Vâng, vậy thì Tiểu Như ở nhà với mẹ con nhé. Vâng. Bố bắt thêm gà về rồi, bố đang dự định là sẽ đi tìm vườn ngô để bố thu hoạch, bố sẽ lấy thêm ngô về để bố chăn gà con ạ. Vâng. Chứ không mình bắt thêm gà mà không có cám thì con gà sẽ bị đói con nhé. Vâng. Vậy anh Khương cứ đi tìm ngô về đi ạ. Tôi với Tiểu Như ở nhà cũng được. Tiểu Như ơi, chút nữa mẹ với con sẽ làm cá muối nhé. Vâng ạ. Milu ơi, Milu ăn bánh như này. Nó ăn cái này. Vườn ngô lên một đoạn nữa thì tới rồi. Được dốc thật đấy. Vườn ngô ở trên này rồi. Đây rồi, vườn ngô ở đây rồi. Khoảng ngô to quá. Ngô to thật đấy. Đây này bẻ chắc là nhanh, đầy bao đây. Ngô to thật đấy.
Cái gùi này cũng sắp đầy rồi, 1-2 quả nữa là đầy. Mình phải đi lấy bao về để mình dồn xong là đóng bao luôn. Con này quả to, đẩy cũng nhanh thật. Mẹ ơi, để con hộ mẹ bóc tỏi mẹ ạ. Tiểu Như ơi, cái cà này muốn muối ngon và trắng giòn ấy thì phải ngâm nước muối với giấm con ạ. Và, Thì quả cà nó mới trắng được. và mẹ ơi, lớn lên con cũng ước nấu ăn giống như mẹ. Mẹ nấu ăn ngon lắm mẹ ạ. Vậy hả Tiểu Như? Tiểu Như Dạ. thấy mẹ nấu ăn ngon à? Và, Thì trước bà ngoại cũng dạy mẹ nấu ăn từ nhỏ Tiểu Như ạ. và Con có thích học nấu ăn không? con có mẹ ạ. Thế khi nào Tiểu Như rảnh thì mẹ sẽ dạy Tiểu Như nấu ăn dần nhé. Và Bao này nó bị rách chỗ đầu này, chắc mà mình đóng vơi thôi. Chứ đóng bao này mà đầy thì chắc cái bao này không chịu được, nó sẽ bị rách mất. Mình kê cẩn thận vào đây, ông chủ đến bốc lên xe nó cũng dễ. Bao này cũng đầy rồi, mình để như này là cũng hết rồi.
còn thừa chỗ này chắc mình đổ vào băng rẻ thôi. Hôm nay về mình sẽ hỏi ông chủ xem cái ngô này đẹp quá, chân gà thì gà sẽ thích ăn, chắc là ông chủ sẽ bớt thôi. Mình bẻ xong rồi, ông chủ chắc giờ này cũng sắp lên rồi. Vâng, anh ạ. Đúng. Được, công việc thế nào rồi? Bẻ xong chưa? Dạ, tình hình là tôi bẻ xong rồi anh ạ. Vâng. Tôi đã chuyển hết xuống đường thuận tiện cho đường công nông bốc rồi ạ. Rồi. Vậy thì anh có bốc lên xe luôn không ạ? Xe công nông tôi đang chuẩn bị lên đến đây rồi. Vâng. Anh có bốc được lên xe cho tôi không? Có, tôi bốc luôn cho nhé. Rồi. Vâng. Rồi anh bốc lên xe luôn cho tôi. Đây, tôi bẻ cái này được chưa hả anh? Rồi, bẻ cái này là được rồi Lúc anh. nãy trời nó cũng muốn mưa nên là tôi cũng có che hết vào rồi. Vâng. Sợ nó mưa xuống thì ngô sẽ bị ướt. Vâng. Thế tí nữa công nông lên anh bốc luôn của tôi nhé. Vâng, vậy chờ một tí anh nhỉ? Rồi, chờ. Anh ra ngoài nước đã. Vâng. Chờ công nông lên. Khác là được. Vườn ngô của anh rộng nhỉ anh nhỉ? Vâng, vườn này rộng được 50 cân đấy. Bằng Cho dàn hàng. Đây là cái hồ con lù đẹp. kéo đến.
sắp đầy xe rồi anh ạ. Xong rồi đấy anh ạ. Vâng. Thế tí nữa anh về theo xe hộ tôi đủ luôn nhé. Vâng, vậy cũng được anh ạ. Rồi rồi. Anh ơi, tôi muốn hỏi một chút như này. Tôi thấy ngô của anh đẹp quá, tôi muốn bớt của anh lại một bao được không ạ? Vâng, được, nếu mà anh bẻ không nào, lấy. Vâng, tôi bớt được chăn gà anh ạ. Rồi rồi rồi. Vâng, vậy thì tí nữa tôi sẽ đi cùng xe về để đổ ngô ra. Rồi rồi rồi. Vâng. Rồi. Kiểu Như ơi, con đang lau cái xe à? Con bé ơi, nó giữ gìn chiếc xe cẩn thận rồi đấy. Mình không biết là phải làm như thế nào nữa. Mình không muốn rời xa con chút nào cả. Đây cũng là một cơ hội tốt để mình phát triển bản thân. Có lẽ ngày mai mình phải về cơ quan một chuyến để nói rõ chuyện này với bên hợp tác xã xem như thế nào. Anh cứ cắt anh đổ hết đây thôi. Vâng ạ. Vâng.
Anh ơi em xong rồi. Vâng. Em bớt anh bao này thì anh tính như nào ạ? Còn bao này tôi lấy 100.000 thôi. Vâng, vậy thì em cảm ơn nhé. Rồi. Anh vợ em con rồi. Rồi, cảm ơn bà thế anh nhá. Vâng vâng. Em về luôn đây ạ. Vâng vâng. Thơm quá. Mẹ ơi, mẹ làm xong chúng ta này rồi hả mẹ? Mẹ muối xong rồi Tiểu Như ạ. Gà này chắc ăn được chơi thì ngon lắm mẹ. Đúng rồi Tiểu Như ạ. Mình ngâm tầm vài tiếng là sẽ ăn được. Ngon quá con nhỉ. Để mẹ cất vào đây nhá. Đây bố lấy cái ngô cho gà đây rồi con ạ. Cũng hơi nặng một chút thôi con ạ. Nhưng mà bố bắt được không sao đâu con ạ. Anh không về rồi ạ. Vâng. Anh để tôi đỡ cho ạ. Cảm ơn cô nhé. Ngô này cho gà là ăn thoải mái rồi anh Phương nhỉ? Vâng, bao ngô này chắc là gà ăn cũng một đường rang cô ạ. Vâng ạ. Thì cũng đỡ phải lo ngô nữa thì cho gà nữa. Bao ngô này cũng nặng lắm. Tiểu Như ơi, con lấy nước cho bố uống đi cho bố đỡ mệt. Anh không cứ cất cái mùi đi ạ. Ừ, cô cảm ơn con gái nhé. Bố không đâu con ạ. Bao ngô này cũng nặng bình thường thôi, bố bắt được con ạ. Anh Phương ơi, nếu mà mình mà có đất ấy, mình trồng ngô rồi lấy ngô để chăn gà thì sẽ đỡ phải đi mua anh Phương nhỉ? Vâng ạ. Cô ạ, hôm nay tôi đi bẻ ngô, cái vườn ngô đấy rộng lắm cô ạ. Là họ trồng ngô quả to đẹp lắm. Vâng, tôi cũng muốn là trồng được ngô để chăn gà thì mình đỡ phải đi mua và mình cũng chăm sóc được thì quả cũng to lắm đấy anh Phương ạ. Vâng, tôi cũng đang nghĩ như vậy cô ạ. Để tôi đi lấy cái gì để đổ cái ngô ra rồi tôi hộ anh Phương tách hạt ngô ra nhé. Vâng ạ.
con ạ. Không sao đâu con ạ. Và mà bố con với mẹ ở nhà làm xong trà rồi mùi ngon bố nhỉ. Con với mẹ giỏi thật đấy, đã làm xong lọc trà rồi. Và Trà muối này mà ăn với cơm ngon lắm con ạ. Cô à, không cần phải lấy đồ để vẽ đâu cô ạ. Bởi vì ngô ở nhà vẫn còn cô ạ. Căn nhà vẫn thoải mái. Thế bê bên kia đổ tôi thấy cái trà tôi cũng không để làm gì. Bê đấy đổ cho nó thoáng ấy thôi ạ. Đúng rồi, không rồi tôi dám. Để tôi hộ ạ. Đúng luôn. Để bố hộ mẹ hộ bố Phương chuyển ngô lên đây nhé. Đây cô xem ngô quả. Ôi đẹp quá anh Phương ạ. Đổ này như này nó sẽ ráo. Ngô nó sẽ khô cô ạ. Ơi, ngô to quá con nhỉ. Mình viết ra như này nó sẽ khô và nó ráo cô ạ. Tôi đi rửa tay đã cô ạ.